Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm món há cảo thanh cua. Tên thì rất là quen, nhưng mà thành phẩm ăn rất là lạ miệng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Phần thanh cua trong công thức này, Hana sử dụng là 50g. Cô bác, anh chị và các bạn có thể xé nhỏ hoặc là to hơn của Hana, tùy ý theo cô bác, anh chị và các bạn thích. Một nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này đó là lòng trắng trứng gà. Hana sử dụng 200g. Mình sẽ cho thêm vào 1 muỗng cà phê dầu ăn và dùng nĩa đánh cho tới khi lòng trắng trứng nổi bọt, không cần phải bong. Tiếp tục cho vào 30g nước và đánh đều lên. Tiếp theo mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho hết phần lòng trắng trứng vào. Mình sẽ khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi lòng trắng trứng đặc lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng làm khô quá, ăn không ngon. Sau khi lòng trắng trứng đặc lại thì mình sẽ tắt bếp và để sang một bên. Phần tôm thì Hana sử dụng 75g. Sau khi lột vỏ, rửa thật sạch và rút chỉ đen thì mình sẽ lau khô. Phần tôm cô bác, anh chị và các bạn đừng giã hoặc bằm ăn không ngon. Mình sẽ dùng dao đập dẹp tôm, sau đó dùng sống dao để băm. Mình chỉ cần băm 1-2 cái. Làm như vậy thì phần tôm ăn không bị nát và rất là dẻo. Tôm sau khi băm xong thì mình sẽ cho vào tô, nêm vào 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga, một xíu muối và 1/2 muỗng cà phê dầu me, 1 muỗng cà phê đường cát và trộn đều lên. Cuối cùng thì mình sẽ cho lần lượt thanh cua, lòng trắng trứng đã chuẩn bị trước và khoảng 30g hành lá cắt nhỏ. Dùng tay trộn đều lên một lần nữa và bọc kín lại, cho vào tủ lạnh trước khi mình sử dụng. Chuẩn bị xong phần nhân, mình sẽ đi làm phần bột. Bột thì Hana sử dụng 63g bột nếp cho vào một cái tô, thêm vào 1 muỗng cà phê đường và 1/2 muỗng canh dầu ăn, trộn đều lên. Sau đó thêm từ từ vào 63g nước và dùng tay nhồi cho tất cả các nguyên liệu thật là hòa quyện với nhau và để qua một bên. Bột sau khi nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy không nhão quá hoặc là không đặc quá. Bột chảy nhưng mà không dính tay là đạt. Tiếp theo đun sôi 150g nước. Khi nước sôi lập tức cho vào 100g bột tan mì. Mình sẽ dùng đũa hoặc là vá gỗ hoặc là dụng cụ tráng bột giống như của Hana để trộn đều lên. Và đậy nắp lại để khoảng 5 phút cho bột nở. Sau 5 phút, cho hết phần bột tan mì vào bột nếp, dùng tay nhồi cho tới khi thành một khối dẻo mịn.
Mình sẽ chia khối bột ra làm 2 phần. Phần nào chưa làm tới thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ bỏ vào hộp đậy kín lại để tránh bột bị khô. Phần nào làm thì mình nhồi sơ bột lại cho bột thêm dẻo mịn một lần nữa. Lăn khối bột thành hình trụ dài, mình sẽ chia bột khoảng 15 gram trên một viên. Phần bột chưa làm, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ bọc lại để tránh bị khô. Để tạo hình bánh, mình sẽ lấy ra một viên bột, nhồi sơ lại, sau đó vo tròn ấn dẹp và cán thành một hình tròn có đường kính khoảng 7 cm. Cho vào khoảng 1 muỗng cà phê nhân và sau đó gấp mí lại. Phần tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn để ý xem Hana làm sẽ dễ dàng hơn là nghe nói. Trong lúc tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, mình sẽ hấp bánh ở lửa lớn khoảng 8 phút. Sau 8 phút thì mình sẽ tắt bếp và quét lên mặt bánh một lớp dầu mỏng để bánh được mềm và ngon hơn. Vậy là Hana vừa chia sẻ thêm với cô bác, anh chị và các bạn một món bánh tuy quen mà lạ, ăn rất là ngon. Vỏ bánh thì mềm mềm dai dai, phần nhân bánh thì vừa thơm mùi cua, vừa có mùi trứng, ăn rất là đặc biệt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân, gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu tuần sau.